Xin chào các bạn đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập 11, sau khi được Đại Viên Hoàng cho phép rời đi, thì Tần Vũ và Hầu Phí lập tức lên đường đi đến Phi Cầm Nhất tộc để tìm Hắc Vũ ngay. Trong thời gian này, khi Vũ Hoàng vừa mới thành công đột phá cửu cấp tiên đế, thì Huyền Hy tìm đến và báo cho hắn một tin, đó là đã phát hiện ra tung tích của Tần Vũ. Hiện tại Tần Vũ đang trên đường đến Phi Cầm Nhất tộc. Vừa nghe được lời này, trong lòng Vũ Hoàng tức giận không thôi. Sau lần thua thảm trước Tần Vũ khi trước, thì hắn đã hạ quyết tâm phải giết bằng được Tần Vũ thì mới có thể nguôi ngoai mối giận trong lòng được. Và sau một hồi bàn bạc với Huyền Hy, thì hai người đã đưa ra phương án, đó là chặn giết Tần Vũ ở địa phương tiếp giáp giữa Long tộc và Phi Cầm Nhất tộc. Ngoài ra để tránh Tần Vũ trốn vào trong tiên phủ, thì bắt buộc hai người phải xuất ra công kích mạnh nhất của mình, một kích giết chết hắn luôn. Đối sách vừa bàn xong, Vũ Hoàng và Huyền Hy lập tức khởi hành ngay. Quay lại với Tần Vũ và Hầu Phí, sau khi ngồi truyền tống trận tại Thúy Vân Tinh rời đi, thì lúc này hai người đã đến khu vực của Long tộc. Do hiện tại phải cấp tốc đi tìm Hắc Vũ, nên Tần Vũ cũng không đến thăm Ngao Vô Danh được, vì thế hắn đành phải sử dụng truyền tấn mật trận để đưa tin cho Ngao Vô Danh, mà theo như tin tức truyền đi, thì Tần Vũ có nói với Ngao Vô Danh là hiện tại hắn đang ở địa bàn của Long tộc tiến đến Phi Cầm Nhất tộc để tìm tam đệ, nên không có thời gian đến thăm Ngao Vô Danh được. Nếu Ngao Vô Danh muốn gặp đại ca Vô Hư của mình có thể đuổi theo hắn, chuyện này Vô Hư cũng đã đồng ý, thế nhưng Vô Hư có nói thêm là không muốn Long Hoàng đến đó. Nhận được tin tức này khiến Ngao Vô Danh vui mừng không thôi, vì sau bao nhiêu năm xa cách thì cuối cùng hắn cũng gặp được đại ca Vô Hư của mình, nhưng niềm vui chưa kéo dài được bao lâu thì sắc mặt hắn đã trầm hẳn xuống, vì trước đó phụ hoàng có nói là muốn được gặp Ngao Vô Hư một lần, hiện tại đã có cơ hội gặp mặt, thế nhưng Ngao Vô Hư lại không muốn gặp mặt phụ hoàng, làm nhất thời hắn không biết phải xử lý chuyện này như nào cho ổn thỏa. Thấy Ngao Vô Danh ngồi trầm tư, Liên Trúc liền tiến ra hỏi hắn xem có chuyện gì, và sau khi nghe Ngao Vô Danh kể lại chuyện vừa rồi cùng với khó xử trong lòng, Liên Trúc liền nở một nụ cười dịu dàng, rồi nói cho hắn cách để xử lý chuyện này. Theo như lời nàng nói, thì Ngao Vô Danh cứ đến đó nói chuyện với Vô Hư, đến sau cùng Vô Hư có muốn gặp phụ thân hay không thì đều đem chuyện này nói lại với phụ thân, khi đó phụ thân có xuất hiện hay không thì chuyện này cũng không có liên quan đến hắn. Nghe xong mấy lời này, Ngao Vô Danh liền nở nụ cười lên tiếng nói, Liên Trúc, muội thật là tinh quái, hiện tại ta sẽ đi gặp phụ thân ngay. Dứt lời, hắn liền quay người rời đi luôn. Quay lại với Vũ Hoàng và Huyền Đế, sau khi nhận được tin tức tinh cầu tiếp theo Tần Vũ phải đi qua khi muốn đến Phi Cầm Nhất tộc là Hoàng Điểu Tinh, thì hai người lập tức khởi hành đến đó ngay. Mà lúc này, sau khi nghe Vô Danh nói qua chuyện gặp mặt Vô Hư, làm Long Hoàng kích động không thôi, thế là ngay lập tức hai người liền khởi hành đuổi theo Tần Vũ luôn. Về phía Tần Vũ và Hầu Phí, thông qua truyền tống trận thì lúc này hai người đã rời khỏi địa phận của Long tộc đi đến Hoàng Điểu Tinh rồi. Vừa đến tinh cầu này, Tần Vũ và Hầu Phí cũng không lập tức xuất phát đi tìm Hắc Vũ ngay, mà lại tìm một địa phương vắng vẻ thả sử chiến ra, để hắn cảm nhận xem Hắc Vũ ở nơi nào. Thế nhưng ngay khi vừa đưa sử chiến ra ngoài, Tần Vũ đột nhiên nhíu mày quay sang Hầu Phí nhỏ giọng nói, Phí Phí, ta vừa cảm nhận thấy một đạo tiên thức vừa quét qua đây, hơn nữa tiên thức này cấp bậc rất cao, tối thiểu cũng là thất cấp tiên đế. Trong khi Tần Vũ đang nghi hoặc đạo tiên thức vừa mới quét qua có mục đích gì, thì cũng trong thời gian đó, ở một địa phương cách nơi đây không xa, Huyền Hy liền thu thần thức của bản thân lại, nàng quay sang Vũ Hoàng kích động nói, Phong ca, đã tìm ra được vị trí của Tần Vũ rồi. Vừa nghe được lời này, sát ý trên người Vũ Hoàng lập tức dâng lên, hắn liền quay sang Huyền Hy nói, Hy Nhi, chúng ta liên thủ, công lực của ta cao hơn nàng, thế nên ta sẽ chủ trì. Lời nói vừa dứt, bàn tay hai người cấp tốc kết ấn, động tác trông rất giống nhau, theo đó hai thanh thần kiếm một vàng một xanh từ trên thân hai người liền bay ra, đó chính là Cảnh Hoàng kiếm và Lưu Hoàng kiếm. Tức khắc hai thanh thần kiếm này liền dung hợp vào nhau, tạo thành một thanh thượng phẩm thần kiếm, Vô Song Cảnh kiếm. Ngay khi Vô Song Cảnh kiếm vừa dung hợp hoàn thành, hai người này quay sang nhìn nhau một cái, sau đó đột nhiên biến mất. Quay lại với Tần Vũ, bị đại thần thức kia quét qua, làm trong lòng hắn hiện lên một chút dự cảm bất an, thế là hắn liền phóng thần thức của bản thân ra quan sát xung quanh xem đến cùng là ai đang do thám mình. Thế nhưng ngay khi thần thức vừa phóng ra, thì Vũ Hoàng và Huyền Đế đột nhiên hiện lên trong hư không, Vô Cảnh kiếm trong tay hai người này trực tiếp lao xuống công kích. Vì tốc độ của một kiếm này quá nhanh, lại còn đánh bất ngờ nữa, làm Tần Vũ không kịp trở tay. Tức khắc một tiếng phốc vang lên, đã thấy Tần Vũ bị thanh kiếm này đâm xuyên qua đan điền, chấn hắn bay ngược ra sau, mà thần khí chiến y ở dưới một kích này lập tức bị chấn nát ngay. Lúc này, Hầu Phí mới quay đầu nhìn lại, khi thấy Tần Vũ quỳ chân trên đất, hai tay chống xuống, máu tươi trong miệng không ngừng phun ra, tức khắc làm hai tròng mắt Hầu Phí đỏ bừng hẳn lên, gầm lớn một tiếng, trên người Hầu Phí lóe lên một luồng quang mang, theo đó một hư ảnh viên hầu khổng lồ hiện lên, hắc bổng trong tay xuất động, tức khắc vô số bổng ảnh liền hiện ra, đem Vũ Hoàng và Huyền Đế bao trùm xuống. Dưới vô số bổng ảnh công kích như thế, Vũ Hoàng và Huyền Đế vẫn rất nhẹ nhàng hóa giải, thậm chí hai người vẫn còn có thời gian để ý đến Tần Vũ, xem hắn đã chết hay chưa. Về phía Hầu Phí, trong khi đang điên cuồng công kích hai người này, thì đột nhiên trong đầu hắn vang lên thanh âm của Tần Vũ nói, Hầu Phí, ta không có chết,
mau quay trở về, ta đưa ngươi tiến vào Khương Lan giới. Vừa nghe được lời này, Hầu Phí cũng không có tấn công nữa, cấp tốc lui lại phía sau quay trở về bên cạnh Tần Vũ. Mà cũng đúng lúc đó, Huyền Hy sắc mặt tràn đầy hoảng sợ nhìn sang Vũ Hoàng vội vàng nói, Phong ca, Tần Vũ vậy mà không có chết. Trong khi hai người này còn đang không hiểu tại sao dưới một kích toàn lực vừa rồi mà Tần Vũ vẫn có thể sống, thì lúc này Tần Vũ cũng đã đưa Hầu Phí và Sử Chiến vào trong Khương Lan giới, vết thương trên người hắn dưới chữa trị của Lưu Tinh Lệ cũng đã khôi phục. Ánh mắt băng lãnh, Tần Vũ chỉ tay thẳng mặt Vũ Hoàng quát lớn, Vũ Hoàng, ngươi 5 lần 7 lượt muốn giết ta, ngươi nghĩ Tần Vũ ta là cái gì, ta đã không muốn kết thù oán với ngươi rồi, thế nhưng ngươi vẫn không ngừng truy sát ta đoạt bảo, chuyện đến mức này cũng là do ngươi ép ta, hôm nay Tần Vũ ta xin lập thệ, từ giờ trở đi ta và ngươi không chết không thôi. Nghe được lời này, Vũ Hoàng cũng không nói gì, thân hình hóa thành một đạo lôi quang hướng Tần Vũ đánh tới. Đúng lúc đó, một tiếng quát lớn liền vang lên, dừng tay lại. Thanh âm vừa dứt thì đã thấy Long Hoàng và Ngao Vô Danh xuất hiện chắn trước người Tần Vũ rồi. Nhìn Vũ Hoàng và Huyền Đế trước mắt, thanh âm lạnh như băng của Long Hoàng vang lên nói, Phong Vũ, hôm nay ngươi hủy diệt thần khí chiến y của Tần Vũ, ta cũng sẽ bắt ngươi phải bồi thường. Dứt lời, khí thế trên người Long Hoàng bắt đầu tỏa ra, một đạo kim quang chói mắt từ mi tâm tràn ra, chớp mắt đã đem cả người Long Hoàng bao vào trong rồi. Đứng ở đối diện, thấy Long Hoàng chuẩn bị xuất thủ, Vũ Hoàng và Huyền Đế cũng không chút lơ là, hai người liền đem công lực ngưng tụ đến cực điểm để phản kích. Đột nhiên, chỉ thấy một tia chớp màu vàng lóe lên, Long Hoàng đã xuất hiện trước người Huyền Đế, lập tức đánh ra một quyền, tức khắc thần khí chiến y trên người nàng liền vỡ nát, thân thể thì theo đó bay ngược ra sau. Vũ Hoàng thấy vậy thì sắc mặt đại biến, vội vàng ôm chặt lấy Huyền Hy, khi nghe nàng nói bản thân không có vấn đề gì thì hắn mới yên tâm được đôi chút. Biết hôm nay đã không thể nào giết chết được Tần Vũ, Vũ Hoàng cũng không ở lại đây nữa, hắn hung hăng trừng mắt nhìn Tần Vũ một cái, sau đó thì ôm thê tử của mình lập tức rời đi luôn. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập sau.